dẫn các bạn về cách sửa một chiếc cửa cuốn. Với chiếc cửa cuốn này thì hiện tại chỉ bấm được theo chiều xuống, còn chiều lên thì không hoạt động. Đối với những chiếc cửa cuốn thì với hiện tượng là không bấm được lên hay là xuống, hoặc là mặc dầu chúng ta không tác động nhưng cửa vẫn tự động lên hay là xuống. Những hiện tượng này thì rất là hay gặp, đặc biệt là vào dịp mùa mưa, vào mùa nồm ẩm ướt. Nhân tiện sửa chiếc cửa cuốn này thì mình vẽ lại sơ đồ mạch điện cho các bạn tham khảo. Nếu như các bạn quan tâm thì các bạn chụp màn hình lại và lưu về máy để cùng tìm hiểu. Khi đã có được sơ đồ điện chính xác, đọc và phân tích được mạch điện thì chúng ta sẽ dễ dàng sửa chữa được chiếc cửa cuốn này. Bây giờ mình sẽ giới thiệu qua cho các bạn biết từng bộ phận. Đây là bộ khống chế hành trình chuyển động của cửa cuốn. Còn bên trong cái hộp này là mạch điều khiển motor cửa cuốn chuyển động lên và xuống. Tiếp theo, đây là cái motor điện. Còn cái hộp này là hộp tiếp nhận tín hiệu điều khiển từ xa để điều khiển cửa cuốn. Bây giờ mình sẽ tháo cái jack cắm này ra, loại bỏ bộ nút bấm và hộp tiếp nhận tín hiệu điều khiển từ xa ra. Căn cứ vào sơ đồ, mình đã xác định được các cái đầu dây ở jack cắm này. Hai đầu dây ở phía dưới này là nguồn điện xoay chiều 220V. Một chân là phá lửa, còn một chân là phá mát. Còn hai chân ở phía trên này thì chân này là điều khiển cửa xuống phía dưới, còn chân bên này là điều khiển cửa lên phía trên. Còn hai chân ở phía giữa này thì một chân là phá lửa của nguồn điện, còn chân này là dây dừng được đấu qua nút bấm dừng của bộ nút bấm. Khi đã xác định rõ cả cái đầu dây thì ta dùng một đoạn dây điện đấu từ phá lửa sang chân điều khiển xuống, và như vậy là cửa cuốn đã chuyển động theo chiều xuống. Còn khi chúng ta đấu từ phá lửa sang dây điều khiển cửa lên thì chiếc cửa hoàn toàn không hoạt động. Điều này chứng tỏ rằng nguyên nhân hỏng ở đây là không phải do hỏng ở bộ tiếp nhận tín hiệu điều khiển từ xa, và cũng không phải hỏng ở bộ nút bấm, mà nguyên nhân ở đây là do hỏng mạch điện ở bên trong cái hộp này. Bây giờ mình sẽ tháo cái hộp này ra. Trong quá trình sửa chữa các loại cửa cuốn thì mình rất hay gặp hiện tượng là cái bó mạch điều khiển motor này bị chập điện ở mạch in trên bó mạch. Nguyên nhân là khí hậu ở Việt Nam chúng ta thường có độ ẩm cao, đặc biệt là về mùa mưa ẩm ướt. Mạch điện này sử dụng điện áp là 220V nên rất dễ bị phóng điện khi ẩm ướt. Sau khi đã tháo toàn bộ jack cắm thì chúng ta tháo bó mạch này xuống, và như vậy là bó mạch này cũng bị chập cháy. Khi gặp những hiện tượng như thế này thì chúng ta dùng dao gọt sạch các cái điểm chập cháy, bởi vì khi có hiện tượng phóng điện thì sẽ tạo ra mùi than, và chính mùi than này lại dẫn điện, cho nên chúng ta cần phải quét nào thật sạch sẽ. Bên cạnh đó thì trong bó mạch này có các cái câu đấu cũng rất hay bị han rỉ, nên các bạn cũng cần phải hết sức lưu ý. Nếu như cái nào bị rỉ đứt hoặc là sắp đứt thì cần phải được thay thế. Chẳng hạn như cái câu đấu này, ở đây đã bị rỉ sét, sắp bị đứt ra, tiền thể mình cũng tháo ra và hàn lại. Nếu không sau một thời gian ngắn nữa thôi sẽ bị hỏng. Đối với một số cửa cuốn sử dụng lâu năm thì các cái rơ le đóng cắt điện, các cái tiếp điểm cũng hay bị mốp vé, tiếp xúc điện kém, nên các bạn có thể tháo cái nắp đầy này ra và dùng giấy nhám đánh sạch các cái tiếp điểm. Ở đây các bạn tháo cái lò xo này ra, nâng toàn bộ cùng tiếp điểm đồng này lên. Các bạn để ý xem các cái tiếp điểm này sử dụng lâu ngày nên bị phóng điện. Chúng ta dùng loại giấy nhám mịn đánh thật sạch các cái tiếp điểm này.
Các cái tiếp điểm đồng này thì chúng ta đánh sạch ở cả hai phía. Còn đối với các tiếp điểm cố định bên trong rơ le thì chúng ta gập mẩu giấy giáp lại. Sau đó chúng ta lua vào, chúng ta đánh sạch các cái tiếp điểm. Sau khi các cái tiếp điểm đã được vệ sinh đánh sạch thì chúng ta lắp lại như ban đầu. Đối với các cái câu đầu bi hán gì, bi đứt này thì chúng ta dùng mỏ hàn, chúng ta tháo ra. Sau đó chúng ta dùng những đoạn sợi dây đông, chúng ta hàn lại. Một điều các bạn phải hết sức chú ý là tại những điểm chập tạo thành mùi than thì các bạn phải dùng dao khoét thật sạch, phải hết cái lớp mùi than này. Nếu không, chính lớp mùi than này sẽ làm cho mạch điện bị chập cháy. Còn đối với những đoạn mạch in nào bị chập đứt thì chúng ta dùng đồng hồ đo điện, chúng ta đo thông mạch để xác định ra điểm nào bị đứt. Sau đó chúng ta dùng mỏ hàn, chúng ta hàn nối các cái điểm mạch này lại sao cho thông mạch. Thông thường khi sửa chữa một chiếc cửa cuốn thì mình hay gặp nhất là hiện tượng chập cháy ở các cái điểm mạch in trong bo mạch nhất. Sau đó là các cái tiếp điểm bị bụi bẩn, bị mó ve kém tiếp xúc. Chúng ta cần phải vệ sinh, đặc biệt là ở các cái nút bấm dừng và lên xuống. Ngoài ra, dây điện cũng thỉnh thoảng bị đứt do chuột cắn làm mất nguồn điện. Sau khi đã sửa xong các cái nguyên nhân làm cho bo mạch này bị hỏng thì mình lắp bo mạch này vào vị trí. Sau đó dắt lại các cái jack cắm đúng vị trí. Đặc biệt là hai chiếc công tắc hành trình khống chế chuyển động lên và xuống không được lắp lẫn sang cho nhau. Sau khi đã lắp lại hoàn chỉnh các cái jack cắm thì mình cắm điện vào, và để hạn chế việc treo lên và treo xuống để bấm nút bấm ở phía dưới thì mình hãy thử cửa cuốn lên xuống ngay ở cái điểm này, và như vậy là chiếc cửa này đã điều khiển được chuyển động lên và chuyển động xuống. Khi lắp lại hoàn chỉnh thì chiếc cửa cuốn đã trở lại hoạt động bình thường. Nếu như các bạn quan tâm đến việc sửa chữa điện thì nhớ bấm like và đăng ký kênh để theo dõi. Những video tiếp theo mình sẽ phân tích sâu hơn về sơ đồ nguyên lý và các căn bệnh thông dụng nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.